Oishi snack tôm cay. Cảm ơn nha. Hả? Ăn cho thỏa cơn ghiền nè. Snack rang không chiên mà. Oishi snack tôm cay được rang không chiên nên ít nóng hơn, cho bạn ăn hoài không dứt. Oishi snack tôm cay rang không chiên, ăn liền liền. Đùa thôi. Ăn vậy chỉ mới là khai vị.